giờ tớ test máy cho bạn châm trần ấy. Máy ký hiệu này 21, 22, 23. Cắm điện này. Khi nó chuyển sang đèn xanh là bắt đầu hoạt động được. Đặt miệng túi vào đúng cái khe màu đen nha. Đóng chốt hai bên. Ấn vào cái nút đèn xanh. Sau đó nó sẽ chuyển sang đỏ. Tức là lúc đấy nó hàn, đặt hai tay vào nó sẽ hàn tốt hơn. Gẩy nhẹ cái nút cao su này lên này. Đấy. Ok, một máy này. Đến máy thứ hai. 23 nhá. Quen dần rồi thì cũng chẳng cần phải phải đóng chốt rồi. Chuyển sang đỏ ra, nó đang hàn đấy. Gẩy nhẹ nút này lên này. Ok này. Máy 22 nhé. Ok nha. Thế còn nếu mà muốn hàn túi không ấy thì đặt cái miệng túi vào đúng cái khe hàn này, đóng máy lại, giữ cái nút xanh ở bên dưới nút đèn một lúc, nó chuyển sang đỏ, ấn hai cái tay nhìn bàn tay xuống. Thế là nó đã hàn xong. Ok cả ba máy.